Lựu pháo đã chết, Lilith ép người chơi đổi meta 13, đội hình mới né bom cực gắt. Chào 500 anh em, chào mừng đã quay trở lại với kênh Việt Nam Mopass. Tôi là Việt Nam Mopass đây. Ok là hôm nay chúng ta nhảy thẳng vào cái chủ đề phải nói là nóng bỏng tay nhất meta 13 này luôn. Đơn vị nào hiện giờ đang là hot boy, đang là mưa làm gió khắp nơi đấy nha. Chào anh em. Câu hỏi này thì đúng là cực kỳ quan trọng, nhất là C4 sắp tới rồi. Ai mà bây giờ lơ mơ về meta, không bắt kịp thay đổi là dễ ăn hành lắm. Chính xác luôn. Thế nên buổi nói chuyện hôm nay ấy, mục tiêu là mình cùng mổ xẻ cái meta này, giúp anh em xây dựng được một đội hình nó phải gọi là mạnh vãi đái cho cả cá nhân lẫn đi với liên minh nữa. Mà cũng phải nói luôn nhá, mình sẽ tập trung chính vào lối chơi tập đoàn quân, tức là AG ấy. Chứ thời buổi này mà không chơi AG thì cũng hơi khó đúng không? Đúng rồi, chơi tập thể, chơi AG mới là chủ đạo bây giờ. Anh em solo thì vẫn nghe tham khảo được, nhưng mà Warpass mà, chơi tập thể nó mới máu nữa. Chuẩn. AUG là xương sống của mấy trận đánh lớn rồi. Rồi, thế thì nếu anh em thấy chủ đề này hay ho này, hứa hẹn này, thì cho xin một like, một comment và share thật mạnh nhá. Giờ thì bắt đầu mổ xẻ meta mới nào. Ok, để hiểu tại sao đội hình lại thay đổi ấy, thì phải nhìn vào cái gốc của nó. Tại sao meta 13 này nó lại khác thế? Có hai cái yếu tố chính, theo tôi là vậy. Yếu tố nào thế? Khai sáng cho anh em đi. Thứ nhất, cái này thì chắc ai chơi cũng thế rồi. Bản đồ mới nè, nó rộng vãi lúa. Công nhận, mấy cái map mới đúng là rộng kinh khủng, đi mỏi cả chân luôn. Nhưng mà rộng hơn thì nó ảnh hưởng gì đến đội hình? Thì cái mục đích của Lilith khi làm bản đồ rộng ấy là để phá cái thế trận kinh điển ngày xưa. Tức là hai bên cứ gom hết quân tinh nhuệ, dàn trận ở mấy cái điểm nút cổ chai, rồi đứng nhìn nhau, không ai dám công trước cả. Nhưng với bản đồ rộng này, phe công có nhiều hướng hơn để đánh, nhiều không gian để di chuyển, game nó năng động hơn hẳn. Và từ đây, cái yêu cầu đầu tiên, sống còn luôn, phải cơ động, quân phải nhanh. Ok, hiểu rồi. Map rộng nên phải nhanh nhẹn. Thế còn cái yếu tố thứ hai, nghe bảo còn khó nhằn hơn. Chính xác. Yếu tố thứ hai, và có thể nói là cái yếu tố đang định hình meta mạnh nhất ấy, đó là sự trỗi dậy của không quân. Phải thừa nhận là máy bay giờ quá quan trọng. Ôi chuẩn không cần chỉnh, ai làm chủ bầu trời là gần như thắng rồi. Phe công mà chiếm được trời thì phe thủ chỉ có ngồi khóc. Bomber nó quần cho thì nát đội hình luôn. Tôi nhớ có trận C4 tuần trước, AG lựu pháo của tôi đứng im, bị nó ném bom đúng 2 lượt là tan hoang. Đúng là trận quá khổ. Đấy, vấn đề là ở chỗ đó. Thế nên, suy ra là nếu không quân mình yếu hơn, hoặc là không kiểm soát được trời ở chỗ đánh nhau, thì lục quân bên dưới bắt buộc phải có khả năng né bom của địch, chứ không thể nào đứng yên làm bia được nữa. Phải di chuyển, phải sống sót đã. Ra thế. Vậy là chốt lại hai ý. Map rộng cần cơ động, không quân địch mạnh thì phải né được bom. Hai cái này nó cộng hưởng lại, nó ép lục quân phải thay đổi, dẫn đến đội hình mới. Hoàn toàn chính xác. Chính từ hai cái áp lực đó, cơ động và sống sót trước không quân, mà một cái đội hình lục quân mới nó nổi lên. Nó là cái giải pháp tối ưu nhất bây giờ. Thế thì còn chờ gì nữa? Tiết lộ luôn đi chứ. Đội hình nào đang hot nhất, châu chó nhất meta 13 đây? Anh em hong lắm rồi. Đội hình đó không gì khác, chính là sự kết hợp của bộ binh plus xe tăng chủ lực MBT plus và ngôi sao mới nổi pháo phản lực Katyusha CBM. Katyusha á? Anh em nghe rõ nhá, là Katyusha, cái khẩu CBM ấy, không phải lựu pháo đâu. Đấy, nhưng mà tại sao lại là Katyusha? Cái combo này nó có gì mà ghê gớm thế? Tôi thấy nhiều người vẫn bảo Katyusha bắn nhà yếu hơn lựu pháo nhiều mà. Tốc độ liệu có bù được không? Câu hỏi rất hay. Mình sẽ đi vào ưu điểm của nó nhé. Thứ nhất này, nó giải quyết luôn cái bài toán cơ động. So với cái AG lựu pháo IAIAC ấy, thì đội hình này nó nhanh hơn rõ rệt luôn. Tốc độ này cực kỳ quan trọng để điều quân đi hỗ trợ đồng minh ở xa, hoặc là tạo bất ngờ. Đúng rồi. Lựu pháo đi như rùa bò ấy. Địch nó đánh xong hết rồi mình mới lết tới nơi thì còn làm ăn gì nữa. Kém đâu. Thậm chí có khi còn hiệu quả hơn vì nó bắn liên tục được. Vậy à? Thế tức là không chỉ nhanh hơn mà phá nhà vẫn ổn áp à? Hay nhỉ? Thế còn cái ưu điểm thứ hai, cái vụ né bom ấy, đây mới là cái đáng tiền này. Đây mới chính là lý do chính mà Katyusha nó thành hot boy này. Thử nghĩ xem, bomber nó thích nhất mục tiêu nào? Thì mấy khẩu điệu pháo to xác, chậm chạp, đứng im một chỗ chứ gì nữa. Chính xác, quá dễ để nhắm bắn luôn. Đúng kiểu bia tập bắn di động. Mà còn chả thèm di động ấy chứ. Cứ thấy máy bay địch bay đến là tim đập thình thịch, chả biết né đi đâu. Nhưng mà Katyusha thì kháng hẳn.
Nó nhanh, kể cả lúc dừng bắn, nó vẫn cơ động hơn lựu pháo nhiều. Người chơi chỉ cần tinh mắt một tí thôi, thấy tín hiệu bomber địch lao tới, nhất là mấy con máy bay xanh khó chịu ấy, là hoàn toàn có thể điều khiển Katyusha né, kịp luôn. Né bom, trời ơi, cái cảm giác đó nó phải gọi là sướng ấy. Tưởng tượng cảnh bomber nó thả cả đống bom xuống mà trúng không khí. Ôi chắc chắn đây là lý do chính khiến Katyusha nó lên ngôi rồi. Né được bom là còn sống, là còn đánh được. Chính xác, khả năng sống sót trước không quân là yếu tố then chốt luôn. Và Katyusha đi cùng bộ binh với MBT nhanh nhẹn, nó làm được việc đó. Ok, cơ động này, phá nhà ổn này, lại còn né bom tốt nữa. Quá ngon rồi. Còn gì nữa không? Hay hết bài rồi? Vẫn có một cái lợi thế chiến thuật nữa, cũng rất quan trọng. Cái đội hình này nó giúp phá vỡ thế trận bế tắc. Cái thế đứng nhìn nhau mà mình nói lúc đầu ấy. À, cái thế mà cứ công thẳng mặt vào chỗ địch đông thì chỉ có thiệt thôi, đúng không? Đúng vậy, đánh trực diện giờ khó lắm, tốn kém mà không hiệu quả. Chiến thuật khôn ngoan hơn là gì? Là đi vòng ra sau, hay anh em gọi vui là móc lốp thần thánh đấy. À, móc lốp, tuyệt chiêu. Tấn công vào mấy chỗ yếu hơn, vào hậu phương, vào mấy cái nhà bơm lính địch bỏ trống, vì nó dồn hết quân ra đằng trước rồi. Hay, đánh vào chỗ nó không phòng bị, nhưng mà muốn móc lốp ngon ấy thì yếu tố tiên quyết là Lại là cơ động. Chỉ có đội hình đủ nhanh như bộ binh plus MBT plus Katyusha mới làm được mấy pha hành quân vòng, đánh úp bất ngờ như thế. Chứ lựu pháo thì thôi, chịu chết, không đi móc lốp được. Đấy, anh em thấy chưa? Mọi thứ nó liên kết với nhau hết nhá. Map rộng bằng cần cơ động, không quân mạnh bằng cần né bom plus cơ động, thế trận bế tắc bằng cần cơ động để móc lốp. Rõ ràng cái đội hình bộ binh plus MBT plus Katyusha nó đáp ứng được hết. Đúng là kinh nghiệm xương máu rồi. Nó là một cái giải pháp rất cân bằng, rất hiệu quả cho Meta 13 này. Nghe thôi đã thấy kết cái đội hình này rồi đấy. Giờ đến phần quan trọng này. Build thế nào? Làm sao để xây dựng đội hình này cho nó tối ưu nhất đây? Có phải là phải đập hết sĩ quan cũ đi build lại từ đầu không? May mắn là không hẳn thế đâu. Một cái điểm cộng nữa của đội hình này là nó khá linh hoạt về mặt sĩ quan. Tức là dù trước đây người chơi chuyên build bộ binh hay xe tăng hay là pháo binh ấy, thì đều có thể tận dụng được phần nào các sĩ quan đã đầu tư rồi. Ồ, vậy à? Tại sao thế? Bởi vì cái con Katyusha ấy, CBM ấy, nó dùng chung bộ sĩ quan với lựu pháo. Nên về cơ bản là có thể có gì dụng nấy ở một mức độ nào đó được. Miễn là đảm bảo đủ mấy vai trò chính trong AOG là được. Cái này nó giúp tiết kiệm tài nguyên lắm đấy. Thế thì tốt quá. Đỡ tốn bao nhiêu là công sức với vật liệu rồi. Nhưng mà chắc chắn là vẫn phải có vài cái lưu ý chí tử chứ. Không thể cứ lắp bừa vào là được, đúng không? Chắc chắn rồi. Để AOG nó hoạt động tốt ấy, thì có vài yêu cầu cơ bản. Thứ nhất, cực kỳ quan trọng này, AOG phải có ít nhất một đơn vị bộ binh tanker. Tức là con chịu đòn chính ấy, nó là lá chắn cho cả đội. Ok, bộ binh tanker. Thế với anh em FEP, anh em nông dân, thì cặp nào là chuẩn bài nhất bây giờ? Với FEP thì cặp đôi quốc dân thôi. Phong Lan rừng xanh, Antonia với nữ y tá Florence vẫn là lựa chọn vàng. Antonia thì trâu, Florence thì hồi máu tốt. Quá ổn định rồi. Thế còn với các đại gia, các boss thì sao? Có lựa chọn nào nó xịn sò hơn không? Nếu mà có điều kiện đầu tư ấy, thì cặp trọng tài Judge đi cùng Phong Lan rừng xanh, Antonia cho bộ binh thì gần như là hoàn hảo. Chống chịu tốt, lại có hiệu ứng khống chế nữa. Nghe đã thấy uy tín rồi. Ok, có bộ binh tanker. Còn gì nữa không? Thứ hai, để tăng thêm độ cứng cho tuyến đầu, thì nên có ít nhất một xe tăng chủ lực, MBT làm tanker. MBT máu nó dày, giáp nó trâu, nó giúp che chắn tốt hơn cho dàn Katyusha mỏng mánh ở đằng sau. MBT tanker thì mình dùng sĩ quan nào cho nó hiệu quả nhỉ? Cũng có nhiều lựa chọn tốt lắm. Mấy sĩ quan chuyên xe tăng hạng nặng, SH, như là Svalin là rất ổn này. Nếu mà có trọng tài Judge thì lắp cho MBT cũng cực kỳ mạnh. Ngoài ra thì Ivankov hay là Havuk cũng là mấy tanker MBT đáng tin cậy. Ok. Tóm lại là cần ít nhất một bộ binh tankers và nên có thêm một MBT tankers nữa. Giờ đến ngôi sao Katyusha này, có bí kíp nào đặc biệt khi build sĩ quan cho nó không? Hay cứ lắp tướng lựu pháo vào là xong? Có một cái mẹo rất hay, gọi là pro tip cho anh em chơi Katyusha đây. Ai chơi pháo thì đều biết là có hai cái tình huống chính cần quan tâm. Một là đánh đồng, PvP, tức là ưu tiên diệt lính địch. Hai là phá nhà, PvE, là ưu tiên sát thương lên công trình. Build sĩ quan cho hai cái này thường nó khác nhau. Đúng rồi. Lúc thì cần diệt lính cho nhanh, lúc thì lại cần bào nhà cho lẹ.
Thì cái mẹo ở đây là anh em hãy tận dụng cái tính năng đặt đội hình preset có sẵn trong game ý, tạo sẵn 2 slot đội hình riêng cho con Katyusha của mình. Một slot tối ưu cho đánh đồng, một slot tối ưu cho phá nhà. À, tạo 2 preset riêng, cái này thì chắc nhiều người cũng biết rồi. Rồi sao nữa? Điểm mấu chốt nó nằm ở bước tiếp theo cơ, khi mà mình cần đổi chiến thuật ấy. Ví dụ đang PvP căng mà cần chuyển sang phá nhà gấp chẳng hạn, thì chỉ cần mở cái giao diện Katyusha lên, chọn cái preset phá nhà đã lưu ấy, và quan trọng nhất này, tích vào cái ô chỉ chọn tướng. Hả? Tích vào chỉ chọn tướng? Nó làm được cái gì thế? Khi mà tích vào đấy ấy, game nó sẽ tự động hoán đổi cặp sĩ quan giữa cái slot mình đang dùng với cái slot preset mình vừa chọn, mà không cần thu quân về nhà. Chỉ một cái bấm chuột là xong. Ui chà, thật á? Nhanh gọn cực kỳ luôn. Tiết kiệm được bao nhiêu thời gian trong mấy pha giao tranh cần đổi mục tiêu liên tục ấy. Ôi, đây đúng là mẹo hay, không ngờ lại tiện thế. Không mất công chạy về đổi tướng xong lại chạy ra nữa. Quá đỉnh. Thế thì tiện thể luôn, cặp phá nhà F2B nào đang ngon nhất cho Katyusha bây giờ? Cho mục tiêu phá nhà mà vừa nhanh vừa kinh tế nhất ấy, thì cặp lãng khách với thiên lý nhãn đang được đánh giá rất cao. Combo này giúp Katyusha bào nhà nhanh lắm. Ngon. Lãng khách plus thiên lý nhãn cho F2P phá nhà, phải ghi lại ngay mới được. Hôm nay nhiều thông tin hữu ích quá. Đấy, đó là những cái điểm chính về cách xây dựng đội hình bộ binh plus MBT plus Katyusha này. Một đội hình vừa linh hoạt vừa mạnh mẽ, rất hợp với meta hiện tại. Ok, vậy là chúng ta đã đi khá là sâu vào phân tích cái đội hình lục quân đang hot nhất meta 13, bộ binh plus MBT plus Katyusha. Rõ ràng, đây là sự cân bằng rất tốt giữa tốc độ này, sát thương này, và đặc biệt là cái khả năng sống sót trước không quân. Chính xác, nó giải quyết được 2 bài toán lớn nhất trên chiến trường bây giờ, map rộng và không quân mạnh. Thế còn ý kiến của anh em đang theo dõi thì sao nhỉ? Anh em có đồng tình với những phân tích này không? Hiện tại thì AG chủ lực của anh em đang dùng đội hình nào? Hãy comment đội hình của mọi người ngay bên dưới để chúng ta cùng trao đổi, học hỏi kinh nghiệm nhé. Sự chia sẻ từ cộng đồng luôn là nguồn thông tin rất quý giá. Và tất nhiên rồi, nếu thấy buổi trò chuyện hôm nay bổ ích, mang lại giá trị cho anh em, thì đừng ngần ngại đập nát nút like và subscribe kênh Vietnam Warpath nhé, để tiếp thêm động lực cho tôi ra thêm nhiều nội dung phân tích sâu hơn nữa về game nhé. Trong Warpath này, hiểu meta chính là một loại sức mạnh đấy. Theo dõi, tôi là Vietnam Warpath, hẹn gặp lại anh em trên chiến trường. Hy vọng là sau buổi hôm nay, AG của anh em sẽ thêm phần bá đạo. À mà khoan, có một câu hỏi cuối này, để lại cho anh em suy ngẫm trời. Liệu Lilith có sớm sờ gáy cái combo này bằng một bản cập nhật cân bằng nào đó không nhỉ? Hãy cùng chờ xem nhé. Xin chào anh em.